Vâng, xin cảm ơn phần trình bày của chi đoàn lớp 10/2. Đến giờ chương trình văn nghệ hôm nay, xin trân trọng giới thiệu thầy Nguyễn Văn Yên, phó hiệu trưởng nhà trường. Và tiếp theo là một phần không thể thiếu trong cuộc thi, đó là thành phần ban giám khảo mà lúc ban đầu ban tổ chức vẫn chưa giới thiệu, và bây giờ xin được bật mí cho tất cả các bạn. Đầu tiên, thầy Dương Minh Phong, trưởng ban giám khảo. Cô Giang Thị Ngọc Thi, thành viên. Anh Hồ Quang Tùng, thành viên. Xin trân trọng giới thiệu thầy Đỗ Quang Khanh, thành viên. Và một người thầy vô cùng thân thuộc với tất cả chúng ta, xin trân trọng giới thiệu thầy Lê Quốc Sự. Và để cùng làm việc với ban giám khảo để công tác tổ chức được chuẩn bị tốt hơn thì có ban thư ký, và xin trân trọng giới thiệu cô Lê Thị Ngọc, thư ký. Kính thưa quý đại biểu cùng toàn thể các bạn học sinh thân mến, ngoài đường đông vui tràn ngập bao tiếng ca, xuân năm nay đã đến rồi em ơi, người người bên nhau tạm biệt năm cũ đã qua, xuân yên vui về khắp bên mọi nhà. Các bạn ở dưới có đoán được đây là bài hát gì không ạ? Vâng, không để các bạn chờ lâu hơn nữa, chúng ta sẽ đến với bài hát Tết Đông Đầy, một sáng tác của Nguyễn Khoa, qua phần trình bày của nhóm múa đến từ chi đoàn lớp 10/4. Tràn ngập bao tiếng ca, xuân năm nay đã đến rồi em ơi, xuân đến rồi. Người người bên nhau tạm biệt năm cũ qua, xuân niềm vui về khắp bên mọi nhà. Xuân năm nay đến bao nhiêu câu chúc, chúc gia đình nhà nhà luôn hạnh phúc. Hoa mai đua sắc cùng rạo rực đón xuân, hy vọng một năm mới luôn bình an. Mẹ nấu bánh
xanh là gió khẽ lay đưa một tiếng múa lân vàng cùng trên thức về chưa làm trao chúc ông bà nhiều sức khỏe vui tươi đồng ấm cứ đông đầy cùng nhau chào xuân đến bên ta Tết đông đầy xuân năm nay vui hơn năm qua phúc lộc tài về với muôn mọi nhà tay trong tay anh và em ơi vui ca phúc đông đầy lại ngày Tết xuân vầy ngán thêm bánh tét bánh chưng rồi các kiểu ăn xong đừng hỏi tại sao mà quá đáng nhé chú ta một bên lại đứng lên cô tôi cô sao ở kế bên nhạc quẩy tưng bừng và năm cũ đã qua giờ năm mới anh em chúng ta lại lên đông đầy xuân năm nay vui hơn năm qua phúc lộc tài về với muôn mọi nhà tay trong tay anh và em ơi vui ca phúc đông đầy lại ngày Tết xuân vầy